mà là để hiểu hiện tại và biết tương lai. Với phương châm không biết nhiều thì biết ít, biết để hiểu về cội nguồn, về gốc tích, để thêm tự hào về 4.000 năm vẻ vang của một đất nước anh hùng. Vào thế kỷ thứ 7 đến thế kỷ thứ 6 trước công nguyên, các bộ lạc sinh sống tại vùng châu thổ sông Hồng, sông Mã, miền Bắc Việt Nam, ngày nay thống nhất lập nên nước Văn Lang, nhà nước đầu tiên của người Việt. Kinh đô đóng tại Phú Thọ ngày nay. Vua nước Văn Lang tất cả 18 đời đều xưng là Hùng Vương. Bộ máy nhà nước Văn Lang đã bước đầu phỏng theo thể chế quân chủ. Đến thế kỷ thứ 3 trước công nguyên, Thục Phán, thủ lĩnh của bộ tộc Âu Việt, một trong những bộ tộc Bách Việt ở phía Bắc Văn Lang, đã đánh bại Hùng Vương thứ 18, lập nên nhà nước Âu Lạc. Nhà nước liên minh Âu Việt, Lạc Việt đã đánh bại cuộc xâm lược của nhà Tần. Nhà nước định đô tại Cổ Loa thuộc huyện Đông Anh, Hà Nội ngày nay. Năm 179 trước công nguyên, Triệu Đà lại sai quân đánh Âu Lạc. An Dương Vương do không đề phòng lại mất hết tướng giỏi nên bị thất bại nhanh chóng. Âu Lạc rơi vào ách đô hộ của nhà Triệu, nước Âu Lạc sụp đổ. Nước Âu Lạc bị xâm lược cũng là dấu mốc khởi đầu thời kỳ 1.000 năm Bắc thuộc đầy đen tối, mất mát và đau thương của đất nước ta. Nước Âu Lạc khi ấy bị sáp nhập thành các quận huyện của các nước phong kiến phương Bắc qua các triều đại từ Triệu, Hán, Ngô, Ngụy, Tấn, Tống, Tề, Lương, Tùy, Đường. Chúng áp dụng những kế sách cai trị tàn bạo và độc ác vào nước ta. Chúng tiến hành bóc lột dã man bằng các loại thuế và lao dịch nặng nề, vơ vét tài nguyên bằng cách bắt cống nộp, đẩy nhân dân ta vào cảnh khốn cùng. Thâm hiểm nhất là chính sách đồng hóa nhân dân ta về mọi mặt, hòng xóa bỏ dân tộc ta. Thế nhưng, dân tộc ta là dân tộc có tinh thần quả cảm, có ý chí chiến đấu quật cường, quyết tâm không chịu khuất phục dưới tay kẻ thù. Liên tiếp trong hàng nghìn năm, nhiều cuộc khởi nghĩa nổi dậy giành lại chủ quyền độc lập dân tộc. Mở đầu đó là cuộc khởi nghĩa Hai Bà Trưng vào năm 40 sau công nguyên. Trưng Trắc, Trưng Nhị là hai chị em sinh đôi, con gái quan lạc tướng Mê Linh, miền Sơn Tây cũ và tỉnh Vĩnh Phúc ngày nay, thuộc dòng dõi Hùng Vương. Dưới sự lãnh đạo của Hai Bà Trưng, các cuộc khởi nghĩa địa phương được thống nhất thành một phong trào nổi dậy rộng lớn của quần chúng ở khắp nơi, từ miền xuôi đến miền ngược, bao gồm cả người Việt và các dân tộc khác trong nước Âu Lạc cũ. Cuộc khởi nghĩa của Hai Bà Trưng tuy chỉ đưa lại độc lập cho đất nước trong gần 3 năm, nhưng ý nghĩa lịch sử của cuộc khởi nghĩa ấy lại vô cùng vĩ đại, tiếng vang của nó đời đời bất diệt. Vào năm 248, cuộc khởi nghĩa do tướng Triệu Quốc Đạt cùng với em gái là Triệu Thị Trinh, tức bà Triệu, lãnh đạo được bùng nổ. Bà Triệu đã làm hịch truyền đi khắp nơi trên đất nước để kể tội nhà Ngô và kêu gọi nhân dân đứng dậy để đánh đuổi quân xâm lược. Khởi nghĩa bà Triệu tuy thất bại, nhưng hình ảnh người con gái kiên trinh bất khuất, người nữ anh hùng dân tộc siêu việt, quyết nối chí bà Trưng giành lại Giang Sơn, cởi ách nô lệ, muôn thuở không mở đi trong tâm trí phụ nữ và dân tộc Việt Nam. Vào tháng 1 năm 542, Lý Bí dựng cờ khởi nghĩa tại Thái Bình, Sơn Tây. Cuộc khởi nghĩa của Lý Bí được sự ủng hộ của nhân dân khắp nơi. Nhiều anh hùng hào kiệt đã tham gia vào nghĩa quân như Triệu Túc và Triệu Quang Phục. Sau 3 tháng từ khi cuộc khởi nghĩa Lý Bí diễn ra, nghĩa quân đã giành được thắng lợi, chiếm được hầu hết các quận huyện. Sau khi đánh bại quân Lương, giành được thắng lợi hoàn toàn, năm 544, Lý Bí lên ngôi làm hoàng đế, lấy tên là Lý Nam Đế, đặt tên nước là Vạn Xuân, dựng kinh đô tại cửa sông Tô Lịch. Liên tục trong 2 năm, 545 và 546, nhà Lương cho quân sang đàn áp. Sau trận thất bại ở Hồ Điển Triệt, Vĩnh Phúc, Lý Nam Đế giao quyền bính lại cho Triệu Quang Phục, rồi tạm lánh vào động Khuất Lao, Vĩnh Phúc và mất vào năm 548. Sau khi Lý Nam Đế mất, Triệu Quang Phục đánh đuổi được quân Lương vào năm 550, bảo vệ được nước Vạn Xuân. Ông tự xưng là Triệu Việt Vương. Đến năm 571, một người cháu của Lý Nam Đế là Lý Phật Tử đã cướp ngôi Triệu Việt Vương, tiếp tục giữ được sự độc lập cho người Việt thêm 20 năm nữa, cho đến khi nhà Tùy sang đánh vào năm 602. Kế tiếp nhà Tùy, nhà Đường đô hộ Việt Nam gần 300 năm. Trung Quốc đến thời Đường đạt tới cực thịnh, bành trướng ra 4 phía. Phía Bắc lập ra An Bắc đô hộ phủ, phía Đông đánh nước Cao Ly lập ra An Đông đô hộ phủ, phía Tây lập ra An Tây đô hộ phủ và phía Nam lập ra An Nam đô hộ phủ, tức là lãnh thổ nước Vạn Xuân cũ. Trong thời kỳ thuộc nhà Đường đã nổ ra các cuộc khởi nghĩa chống Bắc thuộc người Việt như khởi nghĩa Lý Tự Tiên và Đinh Kiến. Năm 722,
Mai Thúc Loan phát động và lãnh đạo một cuộc khởi nghĩa lớn. Cũng ngay năm này, Mai Thúc Loan đã cho xây dựng đại bản doanh tại Hùng Sơn, tục danh là Núi Đụn, và lập căn cứ dọc theo bờ sông Lam Nghệ An. Đồng thời, để quy tụ lòng người, ông đã lên ngôi hoàng đế, xưng là Mai Hắc Đế. Đến cuối thế kỷ thứ 9, nhà Đường bị suy yếu trầm trọng sau cuộc nổi loạn của Hoàng Sào và các chiến tranh quân phiệt tại Trung Quốc. Tại Việt Nam, năm 905, một hào trưởng địa phương người Việt là Khúc Thừa Dụ đã chiếm giữ thủ phủ Đại La, bắt đầu thời kỳ tự chủ của người Việt. Năm 905, Khúc Thừa Dụ xây dựng chính quyền tự chủ của người Việt nhân khi nhà Đường suy yếu, đặt nền móng cho nền độc lập của Việt Nam. Mùa thu năm 930, quân Nam Hán sang xâm lược nước ta, đặt cơ quan đô hộ ở Tống Bình, Hà Nội. Năm 931, một tướng cũ của Khúc Hạo là Dương Đình Nghệ đã đem quân từ Thanh Hóa ra Bắc bao vây, tấn công thành Tống Bình. Quân Nam Hán tại Tống Bình thất bại, viện binh của chúng cũng bị đánh tan tác. Cuộc kháng chiến kết thúc thắng lợi, đất nước ta giành lại được quyền tự chủ. Dương Đình Nghệ tự xưng là tiết độ sứ, tiếp tục xây dựng nền tự chủ. Mùa xuân tháng 3 năm 937, Dương Đình Nghệ bị nha tướng của mình là Kiều Công Tiễn hoặc Kiểu Công Tiễn giết chết. Một nha tướng khác của ông là Ngô Quyền kéo quân từ Ái Châu ra đánh Kiều Công Tiễn. Trong 5 năm, từ năm 934 đến năm 938, Ngô Quyền đã đem lại yên vui cho đất Ái Châu, tỏ rõ là người có tài đức. Đến mùa đông năm Mậu Tuất 938, Ngô Quyền đem quân vượt qua đèo Ba Dội, tiến như vũ bão vào Đại La, bắt giết tên nội phản Kiều Công Tiễn, bêu đầu hắn trước cổng thành. Trên cơ sở phát huy sức mạnh đoàn kết và khí thế độc lập của dân tộc, phân tích và đánh giá chỗ mạnh, chỗ yếu của ta và của địch, Ngô Quyền bày một thế trận hết sức kiên quyết, chủ động và lợi hại để nhanh chóng phá tan quân giặc. Cuộc kháng chiến chống quân Nam Hán kết thúc thắng lợi là mốc son chói lọi, chấm dứt thời kỳ hơn 1.000 năm Bắc thuộc và mở ra một thời kỳ độc lập tự chủ mới cho nước nhà. Mùa xuân năm Kỷ Hợi 939, Ngô Quyền quyết định bỏ chức tiết độ sứ, tự xưng vương, lấy hiệu là Ngô Vương Quyền, thành lập một vương quốc độc lập, lấy tên là Vạn Xuân, chọn kinh đô cũ của Âu Lạc là Cổ Loa làm kinh đô nước Việt để tỏ ý nối tiếp truyền thống của các vua hùng vua thục. Để củng cố trật tự triều chính, Ngô Quyền đặt ra các chức quan võ, quy định nghi lễ trong triều. Đáng tiếc, thời gian trị vì của Ngô Quyền quá ngắn ngủi, chỉ được 6 năm thì mất, thọ 47 tuổi. Sau khi Ngô Quyền qua đời, đất nước rơi vào cảnh loạn lạc, các sứ quân tranh giành, đánh chiếm lẫn nhau để đòi quyền trị vì. Chúng liên tiếp bành trướng thế lực, khiến cho nhân dân vô cùng khổ sở. Về sau, Đinh Bộ Lĩnh ở Hoa Lư dẹp loạn sứ quân, quy Giang Sơn về một mối, lập nên cơ nghiệp nhà Đinh. Năm 968, Đinh Bộ Lĩnh lên ngôi hoàng đế, tự xưng là Đại Thắng Minh Hoàng đế, tức là Đinh Tiên Hoàng, đặt quốc hiệu là Đại Cô Việt, đóng đô ở Hoa Lư. Năm Kỷ Mão 979, Đinh Tiên Hoàng và Nam Việt Vương Đinh Liễn bị tên Đỗ Thích giết chết. Như vậy, triều đình Đinh làm vua được 2 đời, tất cả 14 năm. Lê Hoàn lên làm vua, Dương Vân Nga trở thành hoàng hậu. Năm 980, Lê Hoàn lên ngôi vua, lập nên nhà Tiền Lê từ năm 980 đến 1009. Ông trị vì nước Đại Cổ Việt trong 24 năm. Ông là một trong 14 vị anh hùng tiêu biểu của dân tộc Việt Nam. Sau khi lên ngôi, Lê Hoàn thu được nhiều thành tích nổi bật trong việc cai trị, như việc phát triển nông nghiệp, mở trường học, tuyển dụng nhân tài và đánh bại Chiêm Thành, đánh dẹp các tộc người ở biên giới, khiến họ phải quy phục triều đình. Chính vì vậy, ông vẫn được sử sách đánh giá là một minh quân có công trong việc xây dựng đất nước và được nhân dân ca ngợi. Mùa xuân, ngày 8 tháng 3 âm lịch năm Ất Tỵ, tức ngày 18 tháng 4 năm 1005, Lê Hoàn chết ở Điện Trường Xuân, gọi là Đại Hành Hoàng đế. Khi Lê Long Định mất, Lý Công Uẩn chỉ huy quân túc vệ trong chốn cung cấm. Bây giờ, lòng người đã oán giận nhàn Lê, nên các quan trong triều tôn Lý Công Uẩn lên ngôi hoàng đế, lấy hiệu là Lý Thái Tổ. Vua Thái Tổ thấy Hoa Lư hẹp, nên đến năm 1010 đã quyết định rời đô về La Thành. Vốn thông minh bẩm sinh, lại được nhập thân văn hóa cơ vùng đất văn minh, văn hiến, lại được sự nuôi dạy của những vị cao tăng xuất chúng. Lý Công Uẩn thực sự là người con ưu tú của dân tộc. Ông đã cùng triều nhà Lý làm rạng danh nước Đại Việt, viết nên những trang sử oanh liệt, dựng nước và giữ nước.
Sau khi Lý Thái Tổ qua đời, lần lượt các đời vua Lý Thái Tông, Lý Thánh Tông, Lý Nhân Tông, Lý Thần Tông, Lý Anh Tông, Lý Cao Tông, Lý Huệ Tông, Lý Chiêu Hoàng đã lên ngôi. Năm 1075, Vương An Thạch cầm quyền chính nhà Tống, tâu với vua Tống là Đại Việt bị Chiêm Thành đánh phá, quân còn sót lại không đầy vạn người, có thể dùng kế chiếm lấy được. Vua Tống sai Thẩm Khởi và Lưu Di làm chi Quế Châu, ngầm giấy binh người Man Động, đóng thuyền bè, tập thủy chiến, cấm các châu huyện không được mua bán với Đại Việt. Lý Thường Kiệt khi ấy đã chỉ huy 40 vạn quân thủy cùng voi chiến đi đường biển từ châu Vĩnh An, Quảng Ninh, đổ bộ lên đánh các châu Khâm, Liêm, tông đàn vây châu Ung. Ngày 30 tháng 12 năm 1075, quân Đại Việt tiến chiếm thành châu Khâm, bắt toàn bộ quan quân nhà Tống mà không phải giao chiến một trận nào. 3 ngày sau, ngày 2 tháng 1 năm 1076, Liêm Châu cũng thất thủ. Lý Thường Kiệt cũng là một trong những vị tướng được đánh giá cao trong lịch sử Việt Nam, là tác giả bài thơ Nam Quốc Sơn Hà, được coi là bản tuyên ngôn độc lập đầu tiên của người Việt Nam chúng ta. Từ cuối thế kỷ 12, nhà Lý ngày càng suy yếu, chính quyền không còn chăm lo đến đời sống nhân dân như trước, hầu hết quan lại lao vào ăn chơi sa đọa. Nhà Lý phải dựa vào thế lực họ Trần để chống lại các lực lượng nổi loạn, nên đã tạo điều kiện vào thời cơ cho họ Trần buộc Lý Chiêu Hoàng, vị vua cuối cùng của nhà Lý, phải nhường ngôi cho Trần Cảnh vào tháng 12 năm 1226 và nhà Trần được thành lập. Những năm đầu tiên, Trần Cảnh còn nhỏ tuổi, toàn bộ quyền hành của nhà Trần đều do một tôn thất vai chúa của Trần Cảnh là Trần Thủ Độ nắm quyền. Trong giai đoạn nắm giữ quyền lực, nhà Trần vẫn đóng đô ở Thăng Long, kinh đô triều cũ, tiếp tục mở rộng và phát triển sự hưng thịnh có từ đời nhà Lý. Đây là triều đại được lưu danh với những chiến công hiển hách trong lịch sử Việt Nam. Cuối tháng 1 năm 1285, 50 vạn quân Nguyên do Thoát Hoan chỉ huy tràn vào xâm lược Đại Việt. Đứng trước nguy cơ bị xâm lược, nhà Trần khẩn trương chuẩn bị kháng chiến, tăng cường quân số ở những nơi hiểm yếu, nhất là vùng biên giới và vùng biển. Nhà Trần mở cuộc phản công ở cả hai mặt trận thủy bộ. Chiến thắng Bạch Đằng tháng 4 năm 1288, đoàn thuyền của Ô Mã Nhi lọt vào trận địa bãi cọc trên sông Bạch Đằng do quân Trần bố trí từ trước. Cuộc chiến đấu ác liệt diễn ra, Ô Mã Nhi bị bắt sống. Trên bộ, Thoát Hoan dẫn quân từ Vạn Kiếp theo hướng Lạng Sơn rút về Trung Quốc, bị quân dân ta liên tục chặn đánh. Chiến thắng Bạch Đằng năm 1288 đã kết thúc cuộc chiến tranh xâm lược của quân Nguyên đối với Đại Việt. Chiến thắng Bạch Đằng năm 1288 đã đánh bại hoàn toàn ý chí xâm lược của Mông Nguyên, một kẻ thù mạnh và tàn bạo nhất thế giới lúc bấy giờ, để bảo vệ độc lập toàn vẹn lãnh thổ và độc lập chủ quyền của quốc gia Đại Việt. Tuy nhiên, từ thời vua Dụ Tông và Nghệ Tông, cơ nghiệp nhà Trần bắt đầu tàn lụi. Nhân hoàn cảnh đó, Hồ Quý Ly, một quý tộc có vây cánh và thanh thế trong triều, đã lấn át dần quyền lực nhà Trần, rồi đến năm 1400 phế truất hẳn vua Trần, lập ra một vương triều mới, triều nhà Hồ, lấy tên nước là Đại Ngu. Hồ Quý Ly đã thực hiện những cuộc cải cách ấy với một quyết tâm cao, một tài năng xuất chúng và một bản lĩnh phi thường. Nhắc đến nhà Hồ, chúng ta không thể bỏ qua công sáng chế ra súng thần cơ và chế tạo nhiều loại thần cơ lớn gọi là thần cơ pháo của Hồ Nguyên Trừng. Nếu nhớ lại rằng vào thời Hồ Nguyên Trừng, thế giới còn đang thai nghén về súng Đại Bác, thì chúng ta càng phải tự hào về những sáng chế của ông. Năm Ất Dậu 1405, sau những năm tháng ngoại giao mềm mỏng chịu lép vế không kết quả, cha con Hồ Quý Ly phải đứng trước thử thách hiểm nghèo, đối phó với cuộc xâm lược của nhà Minh. Nhà Hồ làm vua từ năm Canh Thìn 1400 đến năm Đinh Hợi 1407, được chọn 7 năm thì sụp đổ. Nước ta lại nằm trong vòng đô hộ của nhà Minh. Thế nhưng, ách đô hộ của nhà Minh cũng chỉ được yên ổn trong khoảng 4 năm, từ năm 1414 đến năm 1417. Bởi vì sau thất bại của nhà Hồ, nhân dân Đại Việt quy tụ dưới ngọn cờ của các cuộc nổi dậy đều xưng đế, nên sử gọi đó là Hậu Trần. Nhưng sau các cuộc đánh dẹp bằng quân sự, tháng 4 năm Giáp Ngọ 1414, Tổng binh Trương Phụ, Mộc Thạnh và Thị lang binh bộ nhà Minh là Trần Hiệp bắt được Trùng Quang Đế, Nguyễn Súy, Đặng Dung giải về Bắc. Trên đường đi, vua tôi nhà Hậu Trần đã nhảy xuống biển tự tử để tỏ rõ khí phách, thì nhà Hậu Trần chấm dứt từ đây, quốc thống thuộc về nhà Minh, sử gọi đây là Kỳ thuộc Minh. Đến đầu năm Mậu Tuất
1418, Lê Lợi cùng với những người đồng chí chính thức dựng cờ khởi nghĩa Lam Sơn, kêu gọi mọi người hưởng ứng đánh giặc cứu nước. Để hưởng ứng cuộc khởi nghĩa Lam Sơn từ năm 1419 đến 1420 đã có nhiều cuộc giấy binh nhỏ, song điển hình có hai cuộc nổi dậy đáng lưu ý, đó là cuộc nổi dậy do nhà sư Phạm Ngọc ở chùa Đồ Sơn lãnh đạo và cuộc nổi dậy của nô tỳ và dân nghèo vùng ven biển Đông Bắc, khiến cho quân giặc ở đồn Bình Than, thành Xương Giang phải nhiều phen khốn đốn. Các cuộc nổi dậy trên tuy ngắn ngủi, song cũng góp phần không nhỏ cùng với khởi nghĩa Lam Sơn chấm dứt 20 năm đô hộ của giặc Minh trên đất nước ta. Lê Lợi lên ngôi, khôi phục quốc hiệu Đại Việt, triều đại Lê Sơ chính thức được thành lập. Đó là kết quả của công cuộc kháng chiến cứu quốc lâu dài, gian khổ suốt 10 năm, từ năm 1417 đến 1427 và có tính nhân dân sâu rộng nhất từ năm 938 đến lúc này. So với các triều đình Việt Nam tự chủ trước đó, khó có triều đình nào lại có đội ngũ công thần khai quốc mang đầy chiến công, chiến tích và đông đảo như triều Lê Sơ. Hình thành và xây dựng chính quyền và bằng đội ngũ này. Thời Lê Sơ kéo dài đúng 100 năm, có 10 vua thuộc 6 thế hệ. Đây là thời kỳ các vua Lê nắm trọn được quyền hành, cũng là thời kỳ vĩ đại, hoàng kim của chế độ phong kiến Việt Nam. Các vua đầu thời Lê như Lê Thái Tổ, Thái Tông, Thánh Tông đều là những vị vua giỏi, đặc biệt là Thánh Tông đã đưa Việt Nam tới thời hoàng kim của chế độ phong kiến. Chẳng những có thành tựu về chính trị kinh tế mà cả giáo dục và nhất là quân sự, khiến nước Đại Việt được mở mang tới phía Bắc Nam Trung Bộ. Chính cuộc tấn công của vua Lê Thánh Tông đánh dấu bước khởi đầu cho sự diệt vong của nước Chiêm Thành mà các chúa Nguyễn sau này đã hoàn thành. Tháng 6 năm Đinh Hợi năm 1527, Mạc Đăng Dung từ Cổ Trai lên Kinh ép vua Lê nhường ngôi. Lúc này triều Lê đã quá mục nát, mất lòng dân nên số đông hướng về Mạc Đăng Dung đã ra đón Đăng Dung về Kinh. Để hoàn thiện việc thiết lập một triều đại mới, Đăng Dung không những phải chống chọi với phản ứng của đông đảo các cựu thần nhà Lê mang nặng đầu óc trung quân mà còn phải chọn những người trẻ tuổi gánh vác việc nước. Nhà Lê tuy đã mất ngôi nhưng lòng người còn tưởng nhớ đến công đức của vua Thái Tổ và vua Thánh Tông, cho nên lại theo phò con cháu nhà Lê ở phía Nam, lập ra triều đình riêng ở vùng Thanh Hóa, Nghệ An để chống lại nhà Mạc. Đất nước chia thành hai miền, Nam Triều và Bắc Triều, hai bên đánh nhau trong năm 60 năm trời. Đến năm Mậu Thìn 1668, những dư đảng cuối cùng của nhà Mạc mới bị triều đình Lê Trịnh dẹp yên. Nhà Lê nhờ có họ Trịnh giúp nên dứt được nhà Mạc. Tưởng Giang Sơn thống nhất như cũ, ai ngờ họ Trịnh và họ Nguyễn lại sinh lòng ghen ghét nên gây mối oán thù, rồi mỗi họ hùng cứ một phương, chia nước ta làm hai mảng. Ở phía Bắc, nhà Hậu Lê từ khi Trung Hưng lên, con cháu vẫn giữ ngôi vua nhưng quyền chính trị nằm cả trong tay họ Trịnh. Còn ở phía Nam, từ sông Linh Giang trở vào là cơ nghiệp của họ Nguyễn. Tuy vậy, hai họ chỉ xưng chúa chứ không xưng vua và bề ngoài vẫn tôn phủ nhà Lê. Trước sau, trong 46 năm ròng rã, hai bên Trịnh Nguyễn đánh nhau tới 7 lần và một số lần đánh nhau quy mô nhỏ hơn. Chiến trường chủ yếu ở hai bờ sông danh vùng Nghệ An, Hà Tĩnh và Quảng Bình ngày nay. Hai bên đều có lợi thế và yếu điểm nên không thể tiêu diệt được nhau, dù cùng mang khẩu hiệu phủ Lê. Sau nhiều năm giao chiến, cả hai bên đều kiệt quệ về sức người sức của nên phải chấp nhận đình chiến, chia cắt lâu dài. Sông danh, sử sách hay gọi là Linh Giang, trở thành ranh giới chia nước Đại Việt thành đàng trong và đàng ngoài. 100 năm sau khi đình chiến, một biến cố lớn ở đàng trong làm xáo trộn cả Nam Hà lẫn Bắc Hà. Anh em Tây Sơn nổi dậy, khởi nghĩa nhân lúc chính quyền họ Nguyễn lục đục, rơi vào tay quyền thần Trương Phúc Loan. Khi thủ lĩnh Tây Sơn là Nguyễn Nhạc làm chủ được Nam Trung Bộ, thì họ Trịnh nhận thấy thời cơ tiêu diệt họ Nguyễn đã đến. Năm Mậu Tuất 1778, sau khi giết được chúa Nguyễn, đánh tan lực lượng của chúa Nguyễn ra khỏi bờ cõi, Nguyễn Nhạc lên ngôi hoàng đế, thành lập một vương triều mới, đặt niên hiệu là Thái Đức, phong Nguyễn Huệ làm Long Nhương tướng quân. Từ năm Giáp Thìn 1784, quân đội Tây Sơn đã đánh tan 2 vạn thủy binh với 300 chiến thuyền giặc Xiêm ở Định Tường. Lúc khởi binh năm Tân Mão 1771 đến năm Nguyễn Nhạc lên ngôi, lập ra nhà Tây Sơn. Người nắm quyền đầu tiên của nhà Tây Sơn là Nguyễn Nhạc. Tới năm 1788, Nguyễn Nhạc nhường ngôi cho em là Nguyễn Huệ, chính là Quang Trung Hoàng đế.
Tuy nhiên, năm 1792, vua Quang Trung Nguyễn Huệ đột ngột qua đời khi còn khá trẻ. Người kế vị là Quang Toàn còn quá nhỏ, mới 9 tuổi, đã khiến nhà Tây Sơn không có lãnh đạo đủ năng lực. Ưu thế dần dần chuyển sang Nguyễn Ánh, một hậu duệ của dòng họ chúa Nguyễn nắm quyền trên đất Đàng Trong trước kia. Năm 1802, Nguyễn Ánh lên ngôi vua và sau đó đổi tên nước là Việt Nam. Triều đại Tây Sơn tồn tại khoảng 24 năm thì sụp đổ sau khi Nguyễn Ánh tiến hành một cuộc chiến tranh toàn diện để tiêu diệt nhà Tây Sơn và thành lập nhà Nguyễn. Đối với nhà Nguyễn, nhà Tây Sơn bị xem là giặc phản loạn do họ đã đánh đổ thế lực của chúa Nguyễn. Chính vì thế, nhà Nguyễn đã tìm nhiều cách xóa bỏ uy tín và những di tích liên quan tới nhà Tây Sơn. Nhưng những người ngưỡng mộ, quý mến vẫn ghi nhớ các chiến tích và công lao của nhà Tây Sơn. Ngày nay, nhà Tây Sơn được coi là một triều đại chính thống của Việt Nam. Hoàng đế Quang Trung được coi là người anh hùng dân tộc với những chiến công chống giặc ngoại xâm và cũng là người đề ra nhiều cải cách quan trọng trong xây dựng đất nước. Từ năm 1802 đến năm 1884, các vua nhà Nguyễn nắm toàn quyền quản lý đất nước, trải qua 4 đời: vua Gia Long, Minh Mạng, Thiệu Trị, Tự Đức. Đến đời vua Minh Mạng, quốc hiệu được đổi thành Đại Nam, mang ý nghĩa nước Nam lớn. Dù vậy, hai tiếng Việt Nam vẫn được sử dụng rộng rãi trong các tác phẩm văn học, trong nhiều giao dịch dân sự và quan hệ xã hội. Trong thời kỳ nhà Nguyễn nắm quyền, nội bộ đất nước không ổn định, triều Nguyễn ít được lòng dân. Chỉ trong 60 năm đã xảy ra hơn 400 cuộc nổi dậy của người dân. Từ thập niên 1850, một nhóm tri thức Việt Nam tiêu biểu là Nguyễn Trường Tộ đã nhận ra sự trì trệ của đất nước và yêu cầu học hỏi phương Tây để phát triển công nghiệp thương mại, cải cách quân sự ngoại giao. Nhưng họ chỉ là thiểu số, còn đa số quan chức triều Nguyễn. Năm 1884 đến năm 1945, Đại Nam bị Pháp xâm lược và đô hộ, kể từ khi quân Pháp đánh Đà Nẵng và kết thúc sau khi Hoàng đế Bảo Đại thoái vị. Tháng 8 năm 1858, Hải quân Pháp đổ bộ tấn công vào cảng Đà Nẵng và sau đó rút vào xâm chiếm Gia Định. Tháng 6 năm 1862, vua Tự Đức ký hiệp ước cắt nhượng 3 tỉnh miền Đông cho Pháp. Năm 1867, Pháp chiếm nốt 3 tỉnh miền Tây kế tiếp để tạo thành một lãnh thổ thuộc địa. Sau khi củng cố vị trí vững chắc ở Nam Kỳ, từ năm 1873 đến năm 1886, Pháp xâm chiếm nốt những phần còn lại của Việt Nam qua những cuộc chiến ở Bắc Kỳ. Trong thời kỳ này, Pháp cố gắng khai thác tài nguyên thiên nhiên của Đông Dương và nhân lực để đánh chiến tranh thế giới thứ nhất. Tuy nhiên, nhiều cuộc nổi loạn chống thực dân bộc phát tại Việt Nam với mong muốn giành lại chính quyền đã nổ ra mạnh mẽ. Cuộc phản kháng đầu tiên là do Tôn Thất Thuyết với trận phản công ở kinh thành Huế, nhưng sau đó bị quân Pháp đẩy lùi. Triều đình Hàm Nghi lui về Quảng Trị rồi Hà Tĩnh. Ngày 13 tháng 7, chiếu Cần Vương được ban ra, tạo nên phong trào Cần Vương. Phong trào thu hút được một số quan lại trong triều đình và văn thân. Phong trào này trở thành một hệ thống của cuộc khởi nghĩa vũ trang trên khắp cả nước. Ngoài ra, thời kỳ này còn có khởi nghĩa Yên Thế, thủ lĩnh của cuộc khởi nghĩa này là Hoàng Hoa Thám, có liên quan tới phong trào Cần Vương. Cuộc khởi nghĩa này kéo dài tới năm 1913 thì bị dập tắt. Ngày 27 tháng 7 năm 1908, xảy ra vụ Hà Thành đầu độc nhằm vào binh lính Pháp ở Hà Nội, có sự tham gia của Hoàng Hoa Thám. Tuy nhiên, cuộc binh biến thất bại, quân Đề Thám phải rút về. 24 người tham gia cuộc binh biến bị Pháp xử tử bằng cách chém đầu, 70 người bị xử tù chung thân. Năm 1916, vua Duy Tân xuất cung tham gia cuộc nổi dậy do Thái Phiên và Trần Cao Vân tổ chức. Cuộc nổi dậy nhanh chóng bị đàn áp. Vua Duy Tân bị truất ngôi và đẩy đi đảo La Réunion của Ấn Độ Dương cùng với vua cha là Thành Thái vào năm 1916. Một lính Pháp đã viết trong hồi ký của mình khi nói về quãng thời gian này: trong thời kỳ tôi ở đây, không có tuần nào là tôi không thấy vài cái đầu rụng. Trong những cảnh ấy, tôi chỉ còn ghi nhớ được một điều là chúng ta, tức người Pháp, còn độc ác, còn dã man hơn cả bọn kẻ cướp nhà nghề. Tại sao lại có những hành vi quái ác đến thế đối với một con người tù sắp phải chết? Tại sao phải dùng nhục hình? Tại sao phải giải từng đoàn tù đi bêu khắp xóm làng? Trong suốt quãng thời gian chiếm đóng ở nước ta, quân Pháp đã thực hiện nhiều chính sách tàn bạo, đàn áp quần chúng nhân dân trên mọi lĩnh vực. Về chính trị, Việt Nam không còn là một quốc gia độc lập,
trở thành chế độ quân chủ nửa thuộc địa, phải phụ thuộc vào Pháp. Về kinh tế, Pháp thực thi chính sách thuế má hà khắc, đẩy dân ta đến bước đường cùng của sự nghèo khổ, kiệt quệ. Giáo dục thời Pháp thuộc để lại nhiều mặt tiêu cực đối với Việt Nam. Năm 1905, Phan Bội Châu cho rằng nền giáo dục của Pháp chỉ dạy viết văn Pháp, nói tiếng Pháp, tạm thời làm nô lệ cho Pháp. Do số người được đi học thấp, kết quả là tới năm 1945, trên 95% dân số Việt Nam bị mù chữ, người Việt bị biến thành những kẻ vong bản và vong nô trên chính quê hương của mình. Dưới thời Pháp thuộc, các giá trị đạo đức được nuôi dưỡng bởi Nho giáo suy yếu, trong khi người Việt không tiếp thu được các giá trị cốt lõi của nền văn hóa phương Tây. Chứng kiến cảnh nước mất nhà tan, sự bành trướng của Pháp ở Việt Nam ngày càng trở nên mạnh mẽ, cũng như hàng loạt những cuộc nổi dậy nổ ra nhưng đều gặp thất bại. Ngày 5 tháng 6 năm 1911, tại bến cảng Nhà Rồng, người thanh niên yêu nước Nguyễn Ái Quốc đã quyết tâm ra đi tìm đường cứu nước, quyết đưa đất nước Việt Nam ra khỏi ách nô lệ xiềng xích. Cuối năm 1929, những người cách mạng Việt Nam trong các tổ chức cộng sản đã nhận thức được sự cần thiết và cấp bách phải thành lập một đảng cộng sản thống nhất, chấm dứt tình trạng chia rẽ phong trào cộng sản ở Việt Nam. Nguyễn Ái Quốc đã chủ động tổ chức và chủ trì hội nghị hợp nhất đảng tại Hương Cảng, Trung Quốc từ ngày 6 tháng 1 đến ngày 7 tháng 2 năm 1930. Hội nghị đã quyết định hợp nhất các tổ chức đảng thành Đảng Cộng sản Việt Nam. Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 3 của Đảng đã quyết nghị lấy ngày 3 tháng 2 dương lịch hàng năm làm ngày kỷ niệm thành lập Đảng. Sau 30 năm tìm đường cứu nước, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã trở về nước, trực tiếp lãnh đạo cách mạng Việt Nam, giành lại chính quyền về tay nhân dân. Sau thành công của cách mạng tháng 8, ngày 2 tháng 9 năm 1945, tại quảng trường Ba Đình lịch sử, Chủ tịch Hồ Chí Minh đọc bản tuyên ngôn độc lập, tuyên bố Việt Nam thống nhất và độc lập với tên gọi nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, thủ đô là Hà Nội, mốc son trói lọi trong lịch sử hào hùng của cả dân tộc. Ngay sau khi tuyên bố độc lập, Việt Nam đứng trước tình thế ngàn cân treo sợi tóc, chống giặc đói, giặc dốt và giặc ngoại xâm. Chính phủ cách mạng lâm thời Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa tổ chức lễ phát động phong trào cứu đói tại Nhà hát lớn Hà Nội. Trong năm 1946, nạn đói cơ bản đã được giải quyết. Một thành tựu khác của chính quyền Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa non trẻ là xóa mù chữ. Năm 1945, có 95% dân số Việt Nam mù chữ. Đến tháng 9 năm 1946, phong trào bình dân học vụ đã tổ chức được 75.000 lớp học với trên 95.000 giáo viên, trên 2.500.000 người được phong trào dạy biết đọc, biết viết. Năm 1948 tại Nam Bộ, lần đầu tiên ta tiến hành bầu cử Hội đồng Nhân dân cấp xã đến cấp tỉnh ở nhiều nơi. Hội đồng Nhân dân và Ủy ban kháng chiến hành chính các cấp được củng cố và kiện toàn. Năm 1947, chiến dịch Việt Bắc Thu Đông được tiến hành. Cuộc chiến đấu chủ động bao vây và tiến công quân Pháp của ta đã làm tiêu hao lực lượng địch, tạo ra thế trận cho chiến tranh nhân dân, chuẩn bị cho cuộc chiến đấu lâu dài, toàn dân, toàn diện. Năm 1954, quân ta tiến hành chiến dịch Điện Biên Phủ và giành được thắng lợi vang dội lẫy lừng. Bằng thắng lợi quyết định này, lực lượng quân đội nhân dân Việt Nam do Đại tướng Võ Nguyên Giáp chỉ huy đã buộc quân Pháp tại Điện Biên Phủ phải đầu hàng vào tháng 5 năm 1954 sau suốt 2 tháng chịu trận. Trên phương diện quốc tế, chiến dịch này có một ý nghĩa rất lớn và đã đi vào lịch sử nhân loại, bởi đây là lần đầu tiên quân đội của một nước từng là thuộc địa ở châu Á đánh bại đội quân hiện đại và tối tân của một cường quốc châu Âu. Qua đó, thắng lợi của quân đội nhân dân Việt Nam trong chiến dịch Điện Biên Phủ còn được xem là một cột mốc đánh dấu sự thất bại hoàn toàn của Pháp trong nỗ lực tái gây dựng thuộc địa Đông Dương nói riêng và đế quốc thực dân của họ nói chung sau chiến tranh thế giới thứ hai. Qua đó, chấm dứt hơn 400 năm tồn tại của chủ nghĩa thực dân cũ trên thế giới. Ngày 20 tháng 7 năm 1954, Hiệp định Geneva về đình chỉ chiến tranh, khôi phục hòa bình ở Đông Dương, bãi bỏ quyền cai trị của người Pháp, công nhận nền độc lập của 3 quốc gia Việt Nam, Lào và Campuchia chính thức được ký kết, chính thức chấm dứt chế độ thực dân Pháp tại Đông Dương. Tháng 5 năm 1956, Pháp rút khỏi miền Nam khi chưa thực hiện Hiệp thương Tổng tuyển cử thống nhất Việt Nam theo điều khoản của Hiệp định Geneva.
Mỹ thay Pháp dựng chính quyền Ngô Đình Diệm ở miền Nam, thực hiện âm mưu chia cắt Việt Nam, biến miền Nam Việt Nam thành thuộc địa kiểu mới, xây dựng căn cứ quân sự của Mỹ ở Đông Dương và Đông Nam Á. Đất nước bị chia cắt thành hai miền Bắc được thống nhất thực hiện nhiệm vụ xây dựng chủ nghĩa xã hội, miền Nam tiếp tục cách mạng dân tộc dân chủ, đấu tranh thống nhất đất nước. Trong 3 năm tiếp theo, 1958 đến 1960, miền Bắc tiến hành cải tạo quan hệ sản xuất theo định hướng xã hội chủ nghĩa đối với nông nghiệp, thủ công nghiệp, thương nghiệp. Kết quả cải tạo là xóa bỏ chế độ người bóc lột người, có tác dụng thúc đẩy sản xuất phát triển, nhất là trong điều kiện chiến tranh. Hợp tác xã đã đảm bảo đời sống cho nhân dân lao động, tạo điều kiện vật chất tinh thần cho những người ra đi chiến đấu và phục vụ chiến đấu. Ngay từ đầu năm 1965, khi chiến lược chiến tranh đặc biệt ở miền Nam Việt Nam phát triển tới đỉnh cao nhất và đứng trước nguy cơ thất bại hoàn toàn, đế quốc Mỹ vấp phải một tình thế hết sức khó khăn. Với bản chất ngoan cố và hiếu chiến, đế quốc Mỹ không thể tiếp tục chiến lược chiến tranh đặc biệt để phải từ bỏ ý đồ xâm chiếm miền Nam Việt Nam. Vì vậy, từ giữa năm 65 trở đi, chúng ồ ạt đưa quân đội viễn chinh và quân chư hầu vào miền Nam, trực tiếp tham gia cuộc chiến tranh xâm lược. Phối hợp đấu tranh chính trị của quần chúng, lực lượng quân giải phóng liên tiếp mở những chiến dịch tiến công quy mô lớn. Tiêu biểu là chiến dịch Đông Xuân 1964-1965 trên các chiến trường miền Nam và miền Trung. Với những chiến thắng dồn dập, quân dân ta ở miền Nam đã làm phá sản chiến lược chiến tranh đặc biệt của Mỹ. Cuộc tập kích chiến lược Tết Mậu Thân năm 1968 mở đầu cuộc tổng tiến công và nổi dậy là đòn bất ngờ làm cho địch choáng váng. Chiến tranh Việt Nam có quá nhiều bất ngờ, nhưng không có bất ngờ nào làm người ta phải sửng sốt nhiều hơn trận tiến công Tết. Giữa lúc quân và dân hai miền đất nước đang giành nhiều thắng lợi ngày càng to lớn, vào lúc 9 giờ 47 phút ngày 2 tháng 9 năm 1969, Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị lãnh tụ vĩ đại vô cùng kính yêu của toàn thể dân tộc Việt Nam, người chiến sĩ lỗi lạc của phong trào Cộng sản và công nhân quốc tế, phong trào giải phóng dân tộc, đã từ trần. Biến đau thương thành hành động, quân và dân miền Nam tăng cường phối hợp với lực lượng cách mạng hai nước bạn, tiếp tục tiến công và phản công địch trên các chiến trường, lập nhiều chiến công. Cuộc chiến tranh của Mỹ tại Việt Nam làm bùng lên làn sóng phản đối của người dân toàn thế giới. Trước những tổn thất hết sức nặng nề và sự phản đối mạnh mẽ của dư luận thế giới, Nixon buộc phải ra lệnh ngừng các cuộc ném bom ở miền Bắc nước ta từ vĩ tuyến 20 trở ra kể từ 7 giờ sáng ngày 30 tháng 12 năm 1972. Đồng thời, giới cầm quyền Mỹ phải chấp nhận nối lại cuộc đàm phán ở Paris. Từ ngày 8 đến ngày 13 tháng 1 năm 1973, diễn ra cuộc gặp gỡ cấp cao cuối cùng tại Paris, dẫn đến chấm dứt chiến tranh, lập lại hòa bình ở Việt Nam. Ngày 15 tháng 1 năm 1973, Hoa Kỳ phải tuyên bố chấm dứt toàn bộ việc ném bom bắn phá, thả mìn miền Bắc Việt Nam. Ngày 23 tháng 1 năm 73, Hiệp định và các nghị định thư về chấm dứt chiến tranh, lập lại hòa bình ở Việt Nam được ký tắt giữa đại diện hai bên, Chính phủ Việt Nam Dân chủ Cộng hòa và Hoa Kỳ tại Paris. Đến ngày 27 tháng 1 năm 73, vào lúc 11 giờ 30 giờ Paris, các bộ trưởng ngoại giao thay mặt cho Chính phủ Việt Nam Dân chủ Cộng hòa đã ký chính thức vào các bản tiếng Anh và tiếng Việt của Hiệp định về chấm dứt chiến tranh, lập lại hòa bình ở Việt Nam và 3 nghị định thư kèm theo. Trong đó quy định Hoa Kỳ rút hết quân viễn chinh, quân đồng minh, các nhân viên, cố vấn quân sự Mỹ về nước, cam kết chấm dứt mọi dính líu quân sự hoặc can thiệp vào công việc nội bộ của nhân dân miền Nam Việt Nam. Các bên để nhân dân miền Nam Việt Nam tự quyết định tương lai chính trị của họ thông qua cuộc tổng tuyển cử tự do. Dù thất bại, nhưng chúng vẫn tiếp tục thực hiện học thuyết Nixon theo đuổi chiến lược Việt Nam hóa chiến tranh. Với âm mưu duy trì ngụy quyền, đế quốc Mỹ và tay sai tìm mọi cách phá hoại hiệp định, ngăn cản con đường hòa hợp dân tộc, thống nhất đất nước. Trước tình hình trên, Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 3 họp hội nghị lần thứ 21 từ ngày 29 tháng 6 đến ngày 6 tháng 7 năm 1973 và ra nghị quyết mang tên Thắng lợi vĩ đại của cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước và nhiệm vụ của cách mạng miền Nam trong giai đoạn mới.
Từ ngày 30 tháng 9 đến ngày 8 tháng 10 năm 74, Bộ Chính trị Ban chấp hành Trung ương Đảng họp bàn phương án hoàn thành sự nghiệp giải phóng miền Nam. Sau khi phân tích tình hình, hội nghị nhận định Mỹ đã rút ra khỏi miền Nam thì khó có khả năng lại nhảy vào miền Nam, và dù chúng có thể can thiệp thế nào đi chăng nữa, cũng không thể cứu vãn được nguy cơ sụp đổ của chính quyền Sài Gòn. Trải qua gần 2 tháng chiến đấu vô cùng anh dũng và sáng tạo của quân và dân ta, cuộc tổng tiến công nổi dậy mùa xuân năm 1975 với đỉnh cao là chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử đã toàn thắng. Vào lúc 10 giờ 45 phút ngày 30 tháng 4, binh đoàn hỗn hợp thuộc quân đoàn 2 tiến vào Dinh Độc Lập, bắt tại chỗ toàn bộ ngụy quyền trung ương, buộc chúng tuyên bố đầu hàng vô điều kiện. Đúng 11 giờ 30 phút ngày 30 tháng 4 năm 1975, cờ cách mạng tung bay trên nóc phủ Tổng thống ngụy quyền Sài Gòn, báo hiệu sự toàn thắng của chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử. Thắng lợi của cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước với đỉnh cao là đại thắng mùa xuân năm 1975 đã chấm dứt tình trạng chiến tranh kéo dài 30 năm trên đất nước ta. Và lần đầu tiên sau 117 năm, đất nước ta sạch bóng quân xâm lược, Bắc Nam được sum họp một nhà, non sông nối liền một dải. Cách mạng nước ta từ chỗ thực hiện đồng thời hai chiến lược đã chuyển sang thời kỳ thực hiện một chiến lược duy nhất, đó là chiến lược cách mạng xã hội chủ nghĩa trong cả nước. Một kỷ nguyên mới được mở ra trong lịch sử dân tộc ta, kỷ nguyên độc lập, thống nhất và cùng đi liên chủ nghĩa xã hội. Thắng lợi cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước có ý nghĩa thời đại rất sâu sắc. Thắng lợi của dân tộc ta đã chứng minh một chân lý. Trong thời đại ngày nay, một dân tộc thuộc địa dù nhỏ bé, nhưng nếu biết đoàn kết và quyết tâm chiến đấu vì độc lập tự do, vì chủ nghĩa xã hội, có đường lối chính trị quân sự đúng đắn và phương pháp cách mạng khoa học, sáng tạo thì hoàn toàn có khả năng đánh bại mọi thế lực đế quốc xâm lược. Do đó, nó có sức cổ vũ mạnh mẽ phong trào cách mạng giải phóng dân tộc ở các nước thuộc địa và nửa thuộc địa trên thế giới. Thắng lợi cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước mãi mãi được ghi vào lịch sử dân tộc, một trong những trang chói lọi nhất, một biểu tượng sáng ngời về sự toàn thắng của chủ nghĩa anh hùng cách mạng và trí tuệ con người, và đi vào lịch sử thế giới như một chiến công vĩ đại của thế kỷ 20, một sự kiện có tầm quan trọng quốc tế to lớn và có tính thời đại sâu sắc. Sau khi kết thúc thắng lợi cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước, Việt Nam bước vào giai đoạn thống nhất đất nước, tiến lên xây dựng chủ nghĩa xã hội ở cả hai miền. Độc lập và thống nhất đất nước không những gắn với nhau mà còn gắn với chủ nghĩa xã hội. Đó là quy luật phát triển hợp với quy luật của cách mạng nước ta. Đất nước chúng ta khi ấy vừa tập trung xây dựng, tái thiết đất nước, vừa đấu tranh bảo vệ đất nước khỏi các thế lực thù địch đang hoành hành ở khu vực biên giới. Trong khoảng thời gian từ năm 1975 đến năm 1979, Campuchia và người dân Việt Nam ở các tỉnh biên giới với Campuchia chìm trong nỗi đau tột cùng do Khmer Đỏ gây ra. Sau chiến tranh Việt Nam năm 75, xung đột biên giới Việt Nam-Campuchia xảy ra liên tục trong các năm 1977 và 1978. Ngày 4 tháng 5 năm 1975, một toán quân Khmer Đỏ đột kích đảo Phú Quốc. Chưa dừng lại ở đó, Khmer Đỏ tiến hành 2 cuộc xâm nhập quy mô lớn vào Việt Nam. Thực hiện quyền tự vệ chính đáng, quân dân ta đã tiêu diệt và quét sạch bọn chúng ra khỏi lãnh thổ nước ta. Theo yêu cầu của Mặt trận Dân tộc Cứu nước Campuchia, quân đội Việt Nam kết hợp với lực lượng cách mạng Campuchia tiến công, tiêu diệt Pol Pot. Ngày 7 tháng 1 năm 1979, thủ đô Phnom Penh được giải phóng. Trong 10 năm, từ các cuộc tổng phản công vào cuối năm 1978 để bảo vệ biên giới Tây Nam, đến khi chiến sĩ quân tình nguyện cuối cùng rút về nước vào năm 1989, người láng giềng nghèo Việt Nam đã phải hy sinh rất nhiều, phải chịu cô lập, phải san sẻ vật chất. Tháng 12 cùng năm, Quân đội Nhân dân Việt Nam hoàn thành nghĩa vụ quốc tế, rút toàn bộ khỏi Campuchia. Từ năm 1986, Việt Nam tiến hành đổi mới kinh tế, đối ngoại. Cũng từ đây, chúng ta đã có những bước tiến mới trong phát triển kinh tế ngoại giao, đời sống nhân dân dần dần ổn định. Năm 1991, Việt Nam bình thường hóa mối quan hệ với Trung Quốc. Các chuyên gia nhận định đây là mối quan hệ gói gọn trong 6 chữ: vừa hợp tác, vừa đấu tranh. Ngày 11 tháng 7 năm 1995, Tổng thống Mỹ Bill Clinton và Thủ tướng Việt Nam Võ Văn Kiệt đã tuyên bố bình thường hóa quan hệ ngoại giao giữa hai nước, gác lại quá khứ và mở ra một chương mới trong lịch sử hai nước. Sau khi bình thường hóa, hai nước đã thiết lập và duy trì mối quan hệ chính trị ngoại giao tích cực.
lãnh đạo cấp cao Việt Nam và Mỹ đã thực hiện những chuyến thăm chính thức tới thủ đô của hai nước. Quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam-Hoa Kỳ đã tạo ra khuôn khổ mới cho quan hệ hợp tác giữa hai nước trong các lĩnh vực như chính trị ngoại giao, kinh tế thương mại, khoa học công nghệ, giáo dục đào tạo, môi trường và y tế, hợp tác nhân đạo, giải quyết hậu quả chiến tranh, quốc phòng, an ninh, bảo vệ và thúc đẩy quyền con người và văn hóa thể thao du lịch. Hiện nay, Việt Nam chúng ta đang hưởng những ngày tháng độc lập tự do và bình đẳng sau một chặng đường dài 4.000 năm đấu tranh dựng nước và giữ nước. Đây là điều mà nhiều quốc gia trên thế giới vẫn luôn ao ước. Chúng ta thực hiện chiến lược ngoại giao hợp tác với các nước trên thế giới với tinh thần Việt Nam sẵn sàng là bạn, là đối tác tin cậy của tất cả các nước. Chúng ta đã và đang là một quốc gia có tiếng nói trong khu vực cũng như trên toàn thế giới. Chúng ta luôn sẵn sàng đóng góp tích cực cho nỗ lực chung của quốc tế vì hòa bình, an ninh, phát triển và tiến bộ. Tuy nhiên, các thế lực thù địch vẫn đang lăm le tìm cách phá hoại kinh tế, thực hiện những âm mưu làm kích động tinh thần nhân dân. Chúng tìm cách xâm chiếm lãnh thổ, lãnh hải của nước ta. Chúng ta, những công dân Việt Nam, phải tỉnh táo trước những luồng thông tin nhiễu loạn, không kích động, không để bị chi phối và yêu nước với thái độ đúng mực, tích cực nhất. Đó chính là cách để chúng ta có thể xây dựng một đất nước hòa bình, độc lập và phát triển.